không gian bật bài nhạc làm em chill. Ta muốn em phiêu giật theo áng mây bên trên và nắng khi nắm tóc em hoe vàng. Chiều nay đi giữa thành phố em mong thấy sao mơ màng. Tìm cho mình một không gian bật bài nhạc làm em chill. Ta muốn em phiêu giật theo áng mây bên trên. Anh dạo này cũng bận nhiều và cũng có thêm nhiều đêm diễn. Âm nhạc mở lối cuộc đời anh như là ngọn hải đăng ở trên biển. Anh được gặp những người nổi tiếng trước giờ chỉ thấy trên TV. Gặp Hennessy Hoa hậu, gặp cả Sơn Tùng MTP. Đi hát vui lắm em, vì đôi mâm của anh họ rất tuyệt. Bọn anh hát cùng nhau khiến cho thanh xuân này như bất diệt. Anh thấy mình không cô